It only takes a little step. This story contains themes or mentions of physical violence, gore, or abuse. Hi, I'm Kiro, your average, 19-year-old boy, who just happens to be a hero. Hero, you ask? Yes, I'm a hero. I'm not widely known, not like other heroes. I'm just a small-timer who tries his best to help the city. My power is telekinesis, and I'm really good at it. Only problem? I'm probably the most scared person you'll meet. And yet my mother wanted so much of me, and, out of peer pressure, I joined the one and only, Hands of Justice. The Hands of Justice are the best heroes in the world, where upon getting abilities, you get the opportunity to join. Gradually, the better you get, the higher status and rank you get in the organization. It's actually very competitive. Anyway, enough about me, let's move on to the present. R.O.? Kiro, are you even listening to me? I flushed in embarrassment, focusing on the person in front of me. He had an annoyed expression plastered on his pale complexion. This was Jem. Jem was tall and slender, fluffy black hair cascading over their face, save for his lips, which were usually quirked in a casual yet intimidating grin. They always wore dark clothes, lots of people describing him as emo. I didn't mind though. Jem was my friend, they were like me, in a way. Jem wasn't focused on fame or status, he just wanted to have fun. Jem grabbed my shoulders shaking me, and I squeaked. Okay, I'm listening, sorry. They gave me a look before repeating himself. Okay, so, you've heard about the whole thing happening in Europe, right? The top tiers are recruiting anyone around our age into the team to be deployed there. This is our chance, Kiro. This is your chance. I was doubtful, and as I opened my mouth to protest, Jem heaved a dramatic sigh. Oh, come on, man. Look, I know you get scared by these things, but just give it a chance. Would it help if I came with you? I was surprised when Jem mumbled that last part quietly. Jem rarely ever went out on missions. I bit my lip. If Jem was offering to go, then I guess, I just had to. Fine, I said, and Jem quirked a smile. I had a nagging regret in my mind, but cast it aside. Wow. I breathed, taking in the sight around me. Only yesterday we'd landed in Europe, and today Ukraine. In this part of the country, the town had been blown to bits, rubble and ash strewn around the cracked walkways. It was a desolate place, but, to my relief, it seemed civilians camping out only had minor injuries. Then I saw them. The true, original, Hands of Justice. They were as regal and confident as ever, even with such a depressing scene around them. Oh, you want to know the original members? Okay then. First is Maximus. He's a classic super strength type of ability. He can land a punch at least 50 times harder than the average person, and if powered up maybe from adrenaline, maybe something else, he can harden his body to a form of metal for up to an hour. He has dark skin and bleached curls erupting from his head. The next one is Nadia. She can control all 4 elements of nature, but only one at a time. Though she can only use the full force of an element one at a time, Nadia can imbue items with separate elements, and use multiple at once. In appearance, Nadia's skin is etched in symbols and glyphs, different ones glowing according to the element being used. Then comes Ren. Ren was an Oblivio. They have the ability to see the memories of others, if in physical contact. Not many people outside of the Hands of Justice know this. But Ren can also shatter the minds of others, driving their victims into madness as their minds fragment away. A feature that stood out to most was their mask, though. It had small cables connected to it, and whenever Ren spoke their voice came out distorted, robotic. Marco is probably one of the most powerful heroes registered. He has the ability to see the future. He cannot easily see the decisions people will make, because they're too unpredictable. If Marco did want to see actions of other people, he'd watch them through the lines of the future, and wait. There is always a quick few seconds once someone has decided, and that's when Marco can strike. Something everyone found peculiar about Marco was the cracked smiling mask he wore. No one has ever seen his face. The last of them is Valkyrie. She was the creator of the original 5, bringing them together to make them the people they are now. Valkyrie's power was called feather flight. Abilities included flight when. Nó chỉ có một bước nhỏ. Câu chuyện này chứa các chủ đề hoặc đề cập đến bạo lực thể chất, máu me, hoặc lạm dụng. Xin chào, tôi là Kiro, cậu bé 19 tuổi trung bình của cậu, tình cờ là một anh hùng. Anh hùng, anh hỏi à? Phải, tôi là một anh hùng. Tôi không được biết đến rộng rãi, không giống những anh hùng khác. Tôi chỉ là một người nhỏ bé cố gắng hết sức để giúp thành phố.
Sức mạnh của tôi là Telekins, và tôi thực sự giỏi điều đó. Chỉ có vấn đề thôi. Tôi có lẽ là người sợ hãi nhất mà anh sẽ gặp. Tuy nhiên, mẹ tôi muốn tôi rất nhiều, và, vì áp lực đồng đẳng, tôi tham gia vào một và duy nhất, bàn tay của công lý. The Hands of Justice là những anh hùng xuất sắc nhất trên thế giới, nơi mà khi có được khả năng, bạn sẽ có cơ hội tham gia. Dần dần, bạn càng nhận được tốt, địa vị và thứ hạng cao hơn bạn nhận được trong tổ chức. Nó thực sự rất cạnh tranh, dù sao đi nữa. Đủ về tôi, chúng ta hãy chuyển sang hiện tại, Ro. Hiro. Anh có nghe tôi nói không? Tôi đỏ bừng trong bối rối, tập trung vào người trước mặt tôi. Ông có một biểu hiện khó chịu trát lên làn da nhợt nhạt của mình. Đây là gem cao và mảnh mai. Mái tóc đen mịn màng phủ lên trên khuôn mặt họ, tiết kiệm cho đôi môi của mình, thường kỳ quặc trong một nụ cười bình thường nhưng đáng sợ. Họ luôn mặc quần áo tối, rất nhiều người mô tả ông là emo. Dù sao tôi cũng không phiền. Gem là bạn của tôi, theo một cách nào đó họ cũng giống tôi. Gem không tập trung vào danh tiếng hay địa vị, anh chỉ muốn vui chơi. Gem nắm lấy vai tôi lắc tôi. Và tôi kêu lên. Được rồi, được rồi. Tôi đang nghe đây. Xin lỗi. Họ đã cho tôi một cái nhìn trước khi lặp lại chính mình, ok, vậy. Anh đã nghe về mọi chuyện đang xảy ra ở châu Âu, phải không? Các cấp cao nhất đang tuyển bất cứ ai ở độ tuổi của chúng tôi vào đội để được triển khai ở đó. Đây là cơ hội của chúng ta, Hiro. Đây là cơ hội của anh, tôi đã nghi ngờ, và khi tôi mở miệng phản đối. Gem đã gào lên một tiếng thở dài kịch tính. Ô hát, thôi nào, anh bạn. Nghe này, tôi biết anh sợ những thứ này, nhưng hãy cho nó một cơ hội. Nếu tôi đi với anh thì có giúp được không? Tôi rất ngạc nhiên khi Gem lặng lẽ lẩm bẩm phần cuối đó. Gem hiếm khi đi ra ngoài làm nhiệm vụ, tôi cắn môi rồi. Nếu Gem đề nghị đi, thì tôi đoán là tôi phải. Tốt thôi. Tôi nói, và Gem lập tức một nụ cười. Tôi đã có một sự hối tiếc trong tâm trí tôi, nhưng bỏ nó sang một bên, wow. Tôi thở, nhìn vào tầm nhìn xung quanh tôi. Chỉ ngày hôm qua chúng tôi đã hạ cánh ở châu Âu, và ngày nay Ukraine. Ở khu vực này của đất nước, thị trấn đã bị thổi thành từng mảnh, đống đổ nát và tro rải rác xung quanh các lối đi bị nứt. Đó là một nơi hoang vu, nhưng, để tôi yên tâm, có vẻ như thường dân cắm trại ở ngoài chỉ bị thương nhẹ. Rồi tôi thấy họ. Sự thật, nguyên bản, Hands of Justice. Họ đã trở nên vương giả và tự tin như bao giờ hết, ngay cả với một cảnh buồn chán như vậy xung quanh họ. Ồ, anh muốn biết các thành viên ban đầu không? Được rồi, đầu tiên là Maximus. Anh ta là một loại siêu sức mạnh cổ điển của khả năng. Anh ta có thể đấm một cú đấm ít nhất 50 lần so với người bình thường, và nếu tăng sức mạnh, có thể từ adrenaline, có thể là một cái gì đó khác, anh ta có thể cứng cơ thể của mình thành một dạng kim loại trong tới 1 giờ. Anh ta có làn da đen và những lọn tóc tẩy trắng phun ra từ đầu, người tiếp theo là Nadia. Cô ấy có thể kiểm soát tất cả 4 yếu tố của tự nhiên, nhưng chỉ có một tại một thời điểm. Mặc dù cô chỉ có thể sử dụng toàn lực của một phần tử một lần. Nadia có thể thấm nhuần các mục với các yếu tố riêng biệt, và sử dụng nhiều phần tử cùng một lúc. Về ngoại hình, da của Nadia được khắc trong các biểu tượng và glyph, những người khác nhau phát sáng theo nguyên tố đang được sử dụng, rồi Ren đến. Ren là một Obivio. Họ có khả năng nhìn thấy những ký ức của người khác, nếu tiếp xúc vật lý. Không nhiều người bên ngoài Hands of Justice biết điều này. Nhưng Ren cũng có thể làm tan vỡ tâm trí của người khác, đẩy nạn nhân của họ vào sự điên rồ khi tâm trí họ tan vỡ. Tuy nhiên, một tính năng nổi bật nhất là mặt nạ của họ. Nó có dây cáp nhỏ kết nối với nó, và bất cứ khi nào Ren nói, giọng nói của họ xuất hiện mó mó, robot. Marco có lẽ là một trong những anh hùng quyền lực nhất đăng ký. Anh ta có khả năng nhìn thấy tương lai. Anh ta không thể dễ dàng nhìn thấy những quyết định mà mọi người sẽ đưa ra, bởi vì họ quá khó lường. Nếu Marco muốn nhìn thấy hành động của người khác, anh ấy sẽ theo dõi họ qua những đường lối của tương lai, và chờ đợi. Luôn có một vài giây một khi ai đó đã quyết định, và đó là khi Marco có thể tấn công.
Một cái gì đó mà mọi người tìm thấy đặc biệt về Marco là mặt nạ cười nức mà anh ta đeo. Chưa ai từng thấy mặt hắn cả, người cuối cùng là Vaki. Cô là người sáng tạo ra bản gốc 5, mang họ lại với nhau để biến họ trở thành những người mà họ đang có. Sức mạnh của Vaki được gọi là Victor Fly. Khả năng bao gồm chuyến bay,